Rửa mặt xong đánh răng nhé con nhé. Vâng. Đây chả tóc con. Khoan mì tôm nhé, để chú đun nước khoan tôm cho nhé. Con không ăn được chú ạ. Khoan này. Vâng. Giỏi đấy con ạ. Con không ăn được, con đi học luôn thôi. Tí nữa con mang tiền là xuống dưới mua cái gì ăn nhé. Vâng. Để con đem vào thay quần áo đi. Vâng. Chú ơi, con đi học đi chú ơi. Con đi học ạ. Này con cầm tiền xuống dưới xong con mua cái gì ăn nhé. Vâng, con xin chú. Tất cả chú con đi học. Con đi cẩn thận nhá. Vâng. Đi sang đường cẩn thận nhá con nhá, đi. Mình không thấy xe hai bên không thấy xe con mới sang nhá.